Rồi, chào tất cả mọi người là đến với video em nha. Thì bên em là mới vừa mở bát xong, là mới cắt cây xong. Thì hiện tại các bác có thể nhìn thấy đầu này rất là đặc luôn. Và hiện tại cái khúc này nó đang dài là 7 mét nha. Này nó đang dài là 7 mét mà. Hiện tại là thợ đang xịt vỏ để cho nó bớt cái bám sỏi để bắt đầu là cắt cây này. Thì hiện tại cái khúc này nó đang dài là 7 mét nha. Đã khúc này là nó dài trên 7 mét nè. Khúc này thì em sẽ cắt dài luôn. Tại vì là khách em thì có mấy khách là đặt hàng dài tới 5-6 mét lận. Nên là một khúc này em sẽ dài luôn. Dài là 7 mét. Và bác nào muốn cắt theo kích thước như thế nào, ví dụ cắt ngắn 2 mét, 3 mét em có hết nha. Đó, hiện tại là một khúc này. Một khúc này với lại một khúc trên xe nè. Đó, cái khúc trên xe nè. Đó, tổng cộng là hai khúc nha. Khúc trên xe thì nó rộng được khúc trên xe thì nó đang dài là 3m3. Nếu mà bán nào, nếu mà đặt hàng thì có thể là liên hệ trực tiếp cho em nhé, trong chiều nay nha. Em làm cắt trong chiều nay luôn, tại vì là cắt xong chiều nay thì các bác đặt theo quy cách nó sẽ khó hơn đó. Nếu mà bán nào bây giờ đặt theo quy cách, ví dụ các bác muốn sẽ dày 30 hay là bao nhiêu phân, nó là một cách được hết nha. Tại vì là bây giờ cây là mới bắt đầu là đang làm sạch vỏ để bắt đầu cắt nha. Đó, nên là bác nào nếu mà quan tâm thì cứ liên hệ trực tiếp qua số Zalo là 0333388719 nè. Hàng này đợt này về thì nó rất là đa dạng nè. Đó, cái khúc này thì sẽ dài tới 7 mét luôn nè. Đầu mà. Đầu tim mà. Tim thì nó chỉ chạy theo một hướng thôi. Tim này rất là ok luôn. Tim này theo hướng to này, theo hướng chiều to, nên là rất là ok nha bác. Đó, đây rất là ok luôn. Đây, rất là đặc các bác ạ. Cây này rác nó rất là mỏng luôn, rác này. Đấy, nó chỉ có được một phút thôi. Cây này nói chung quá là ok luôn. Đó, còn về văn gỗ thì cái này phải xẻ miếng ra mới biết được nha các bác. Chứ còn hiện tại là chỉ nhìn thấy khúc đầu là thấy rất là ok đâu. Với lại là đường kính cây này thì nó rộng, rất là rộng nha các bác. Nó đang rộng trên 2 mét nè. Nói chung thì cái này sẽ 2 mét 8 là có hết nha. Đó,